Hành trình chạy bộ năm 2025 của mình có mồ hôi, có đau đớn, có cả những lúc tưởng chừng gục ngã vì chấn thương và mệt mỏi. Nhưng điều khiến mình đi được đến hôm nay không chỉ là đôi chân, mà là những yêu thương phía sau. Cảm ơn gia đình đã luôn âm thầm lo lắng, động viên và chờ mình về sau mỗi giải chạy. Cảm ơn bạn bè, đồng đội, những người luôn nhắn tin hỏi thăm, cổ vũ từng chặng đường. Với từng cự ly trail hay road, chính sự đồng hành đó cho mình thêm sức mạnh để không bỏ cuộc, để tin rằng mình không hề đơn độc. Mỗi tấm huy chương, mỗi lần đứng bục hay đơn giản là hoàn thành đường đua đều có hình bóng của gia đình và bạn bè ở phía sau. Chạy là hành trình cá nhân, nhưng nhờ yêu thương, mình chưa bao giờ phải chạy một mình. Cảm ơn tất cả các bạn.